chào tất cả các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng làm cái con bạch tuộc như này nhé. Là móc khóa. Đầu tiên chúng ta sẽ tạo vòng tròn ma thuật với 6 mũi móc đơn. Sang hàng số 2 thì chúng ta sẽ móc mỗi chân mũi là một mũi tăng. Tổng cộng sẽ có 6 lần tăng. Sang hàng số 3 thì chúng ta sẽ móc cụm một mũi móc đơn và một mũi tăng. Chúng ta sẽ lặp lại cụm này cho đến hết hàng. Sang hàng thứ tư chúng ta sẽ móc 2 chân mũi đầu làm các mũi móc đơn. Chân mũi thứ 3 chúng ta sẽ móc một mũi tăng. Chúng ta sẽ lặp lại cụm 2 mũi móc đơn, một mũi tăng cho đến hết hàng. Kết thúc hàng số 4 chúng ta sẽ có 24 mũi móc đơn. Từ hàng số 5 đến hàng số 9 chúng ta sẽ móc các mũi móc đơn vào các chân mũi này. Chúng ta sẽ gặp lại nhau tại mũi cuối của hàng thứ 9 các bạn nhé. Đây là mũi cuối của hàng thứ 9. Chúng ta sẽ sang hàng số 10. 2 chân mũi đầu chúng ta sẽ móc mũi móc đơn. 2 chân mũi tiếp theo chúng ta móc mũi giảm. Chúng ta sẽ lặp lại cụm 2 mũi móc đơn, một mũi giảm cho đến hết hàng. Sang hàng số 11 chúng ta sẽ chỉ móc cạnh phía trong này thôi. Đây chúng ta sẽ có cạnh ngoài này và cạnh trong. Chúng ta sẽ chỉ móc cạnh trong này thôi. Chúng ta sẽ móc một mũi đơn và một mũi giảm. Chúng ta sẽ lặp lại cụm này cho đến hết hàng. Kết thúc hàng số 11 chúng ta sẽ tiến hành nhồi len vào trong. Sang hàng số 12 chúng ta sẽ móc các mũi giảm và các chân mũi, tổng cộng sẽ có 6 lần giảm. Kết hàng chúng ta sẽ trượt vào chân mũi đầu tiên và cắt len. Chúng ta sẽ giấu cái đoạn len thừa này đi. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm các phần chân của bạch tuộc. Chúng ta sẽ gắn len vào các mũi FRO này. Chúng ta sẽ gắn len ở đây và lên 10 đính. Chúng ta sẽ bắt đầu móc chân đính thứ 2 kể từ cái móc. Chúng sẽ móc một mũi móc đơn vào đây và chúng ta sẽ móc các mũi lửa kép cho đến hết cái chuỗi dây đính này. Tổng cộng sẽ có 8 mũi lửa kép. Sau khi móc các mũi lửa kép xong thì chúng ta sẽ bỏ qua 2 cái chân đính này, móc trở tầm chân đính tiếp theo.
vậy là chúng ta đã xong một chân của bạch tuộc. Chúng ta sẽ làm chân tiếp theo tương tự như chân đầu tiên, nó sẽ lên 10 bính. Mũi bính thứ hai, kể từ cái móc chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn, và 8 mũi bính còn lại chúng ta sẽ móc các mũi nửa kép. Chúng ta cũng bỏ qua 2 chân mũi và trượt vào chân mũi thứ ba. Và chúng ta sẽ cứ lặp lại như thế cho đến hết hàng. Tổng cộng chúng ta sẽ có 6 chân. Kết thúc hàng chúng ta sẽ trượt vào chân mũi đầu tiên và chúng ta sẽ cắt lên. Chúng ta sẽ dùng chính cái phần len thừa này để chúng ta làm móc khóa luôn. Chúng ta sẽ dùng sợi len màu đen để thêu phần mắt. Là chúng ta đã hoàn thành một cái móc khóa hình chú bạch tuộc như này. Chúc các bạn có thể hoàn thành móc khóa bạch tuộc như này nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.